Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn đến video khác của Johnny IELTS. Okay. So today I and my class IELTS 43 we are doing Cam 18 Test 1 Writing Test 1. And this is, as you can see, this is like a line graph. Đó là dạng line graph mà các bạn thấy không? Dạng mà biểu đồ đường đó. And here they say the graph below gives information about the percentage of the population in 4 Asian countries living in cities from 1970 to 2020 with predictions for 2030 and 2040. Đó, cái biểu đồ bên dưới này nó cho thông tin về cái tỷ lệ phần trăm của dân số ở 4 đất nước châu Á sống ở thành thị, thành phố từ năm 1970 đến 2020. Rồi sau đó là với những sự dự đoán cho 2030 và 2040 nữa. So you can see here, it's clear indication that whatever happened in the past before, like today, it's like now it's 2024, right? Now giờ là 2024 rồi. Thì bất kỳ cái gì diễn ra trong quá khứ, mình phải dùng thì quá khứ hết. So everything that happened before like 2024 right now, you have to use past tense, okay? And for the predictions for 2030 and 2040, you should use future forms. Nên dùng những dạng mà tương lai khi mà nói về những cái dự đoán trong tương lai như này. Và 2030, 2040 nha mọi người. So that is something you have to keep in mind. Phải nhớ trong đầu cái điều như vậy. And you can see here. This axis is the percentage of the total population. Cái trục này nó chính là tỷ lệ phần trăm của tổng dân số nè. And this axis, this horizontal axis is the year. Trục ngang này nó chính là những cái năm. And then what? Look at the 4 countries. So the one here with a black square, it's the Philippines, okay? Cái đường mà nó có cái nó có cái hình vuông màu đen đen nó chính là nước the Philippines, nhóm đảo quốc Philippines. And you can see this one with a square, a white square. This one is Malaysia. Cái mà nó trắng trắng có cục này nè là Malaysia. Thailand is this one. And Indonesia is this one. So don't be confused, okay? Đừng có bị rối giữa các đường nha. Okay, so first thing first, Task 1 always asks you to summarize the information by selecting and reporting the main features. And you have to make comparisons where relevant. Task 1 lúc nào yêu cầu mình một điều tương tự, đó là phải so sánh thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính thôi. Và phải so sánh như nào liên quan. So class, I need you to look at this graph and tell me when do we need to pay attention to? Like what time frame? Mình cần phải để ý cái khúc nào trong cái biểu đồ này các bạn. Go on, come on, class. Hello, your microphone's on, please. All I right. think Not even. okay, I think we should pay attention at the beginning, like 1970. Yes, the very beginning, yes. And the time that have some turning point, like maybe in 1990 that Malaysia become, take over the first one. Yes, very good. Lúc ban đầu nè, và cái chỗ nó take over, nó vượt qua mặt nhau nè. This one here. Anything else? And maybe the forecast, like in 2040, like who would be The final ones, right? the final one? Yeah. Of course, we have to talk about the beginning, very beginning, and the last one. Phải nói về cái đầu tiên và cái cuối cùng và những cái điểm mà nó cắt nhau. So, okay, what else then? Where else can you see? So the first thing here, this point, you can see when the Philippines overtake or overtook Malaysia, nó vượt qua mặt Malaysia chỗ này nè. Where else then? Còn khúc nào đâu mọi người? 1992. Oh, 1992. Maybe. I think one this point is like worth mentioning about year 2000, right?
Yeah, when Thailand level out or overtook Indonesia. This one's 1 point, and this one as well, right? 2010. That's when that's when Indonesia overtook the Philippines here. And you should also mention the fact that the differences between the countries are increasing, right? Mình phải nói về cái chỗ mà cái sự khác biệt giữa các đường đó, nó ngày càng lớn lên chỗ nào. And something like that. Okay, please tell me what else you can see. Các bạn thấy được gì nữa không? There was intentions of there was a trend of increasing from An increasing trend, right? yes Exactly. from 1970 to 20 to 20 to 2040. 2040, yeah, exactly. So 70 year, yeah. But the main thing here is you can see they keep increasing. Nói chung là cái xu hướng chung nó là nó vẫn đi lên, mình thấy được rõ ràng luôn. This is a very obvious trend that you can see, right? That they all increasing in a 70 year period. Trong khoảng thời gian 70 năm là các bạn thấy rõ ràng, mặc dù có lên xuống nhưng mà nhìn chung là nó vẫn đi lên. Anything else? Let's talk about how fast or how slow the increase. Tăng nhanh tăng chậm như thế nào mọi người? Và thứ hạng của chúng nó, and look at the rank, like the rank at the beginning and at the end. Like for example, yeah, please go on. The percentage of the population in Malaysia Living in cities in Malaysia, right? In Malaysia was increasing. It was fastest. The fastest, right? It increased the fastest. Very good. Rất tốt, rất tốt. Cái đường nó tăng nhanh nhất nè. Very good. For Malaysia, it's increased the fastest. Okay, how about the one for what is it called? The Philippines. How about that? See, the Philippines started at around 32%. You see, nó bắt đầu cỡ khoảng 32% á. And then at the very end, it's around how much is this one? 55, huh? Around 55. But it's the third highest, right? Nó là cao thứ ba thôi trong nguyên cái đống này, mặc dù nó bắt đầu là cao nhất. The third highest in among all of these lines. What else then? Đó, còn cái gì khác mọi người? Okay, let's look at the shape of these lines. Hãy nhìn vào cái hình dạng của những cái đường này các bạn. Like look at Indonesia, you can see that it's the shape, it keep increasing and the shape it's quite linear, right? Cái đường nó khá là linear, nó khá là một đường thẳng, right? Nó cứ liên tục nó tăng lên như này. Còn cái đường mà của Indonesia. But how about the other ones? Thailand also, you can see the shape is increasing like a line too. But it doesn't increase as fast as for Indonesia, right? Cái đường của cái Thái Lan này nè, nó cũng đường thẳng, gần như đường thẳng vậy, nhưng mà nó tăng là hơn, nó không có tăng nhanh đến mức bằng cái Indonesia như này. And how about the Philippines, class? The Philippines, the Philippines xuống nha. populations were changed fluctually. They fluctuate, right? They fluctuate. They fluctuate. Động từ to fluctuate. Nó biến động. They actually increase here greatly, and then they drop down here, and then increase again. It looks like the only country that has this fluctuation here. Nó giống như cái đất nước duy nhất mà nó có cái sự biến động giống kiểu vậy.
The other countries, the main trend is increasing. This one is like the same, right? Cái chỗ này nè, Thái Lan là cái chỗ 1990, 2000 là giống như nhau, right? But it's keep increasing. But the Philippines is the only one that has a decrease here. You can see. Nó là đất nước duy nhất mà nó xuất hiện một cái sự giảm nhẹ đây nè. Alright, very well, class. So let's start first with the opening. Mình bắt đầu với cái mở bài trước đi. So when we talk about the opening, there are two classic ways to do this one, okay? Có hai cách mà cổ điển để làm cái opening này. The first thing is you paraphrase the the question. You paraphrase whatever is in the question in your way, in your words. And the second way is that you try to use passive voice to paraphrase this question. Okay. Cách thứ nhất, có hai cách cơ bản để mà làm cái phần mở bài này. Đó là thứ nhất, đó là paraphrase. Viết bằng cách viết lại đề bài bằng cách khác, dùng từ khác, dùng cách nói khác. Cái thứ nhì đó là mình dùng cái thể bị động á, biến đổi, dùng thể bị động để biến đổi cái đề bài. Hoặc cái thứ ba hay trộn lẫn. The third way you can just mix the two together. Like for example, the graph below show. I'm gonna write again, okay? Lúc mà mình viết cái bài á, nó sẽ không có cái below nào cả. Cái bài viết của mình á, nó sẽ không có một cái hình nào ở bên dưới cả. Cho nên là cái below này không có nghĩa. So when we write this essay, the word below doesn't have any meaning because below your essay there's nothing. There's no picture of this one whatsoever. So grab information about the percentage of the population. And for Asian, I'm just rewriting the essay question, okay? Nếu mà các bạn viết y nguyên cái đề bài lại á, sẽ không được tính điểm cao đâu. If you rewrite the whole thing from the essay question, your grade would not be high, okay? With predictions for 2030 and 2040. So now, this is a line graph, right? So you can change this one to line graph. The line graph give information. You can say that it provides data. Nó cung cấp thông tin mà. Có thể biến thành là provide data about the percentage. Cái chữ này thay bằng gì mọi người? How can you change this one? Proportions. The proportion. Yes. Not always, but most of the time you can do this. About the proportion of population. Nó cần phải thay hết tất cả mọi chữ không? Do you need to change every noun, everything? The answer is no, you don't have to, okay? Không có nhất thiết là phải thay thế hết đâu nha. It's not necessary to change everything. In for Asian countries, you can change this one to nations if you want. Okay, living in cities. Sống ở thành thị tức là họ là người thành thị đúng không mọi người? If they live in the city, they are urbanites. Do you remember this word? Urbanites. Urban. The people live in the city is the urban people. So urbanites. Just look at this word. You can say here. Urbanite is someone who lives in the city or enjoy the type of life in the city. Người thành thị ấy, hoặc là cái người mà thích sống cái kiểu sống như thành thị. And then discountable of course, đếm được. Cái năm thì mình không đổi được đó. You cannot change the year, right? Okay, with predictions for okay. How can you change the word predictions? Forecast. Forecasting, yes. With forecasting. With forecasting for a moment. With forecast, sorry. This is a noun, danh từ forecast. All right. This is one way. There is also another way that I told you. We can use passive voice, okay? Dùng thể bị động. Nếu mà cái biểu đồ cho thông tin về tỷ lệ phần trăm dân số gì đó, thì mình sẽ biến thể bị động là thông tin về tỷ lệ phần trăm của dân số thì được cho trong cái biểu đồ. So the graph below show information about whatever.
So you can say that the information about the percentage of a population in 4 Asian countries, something, are or is given on the is given on the line graph. Okay, but remember that passive voice, passive forms, you do not need to say who did the action or who is responsible for the action. Nhớ không? Thay bị động á, nó sẽ ẩn đi cái đối tượng thực hiện hành động, hay là nó không cần biết là ai thực hiện hành động đó, nó chỉ biết là cái thông tin nó được cho thôi, chứ không cần biết là được cho bởi cái gì, hay là bởi ai, hay là ai làm. So let's just say information about the percentage of the population in 4 Asian countries living in cities from 1970 to 2022. Mình cứ tắt ngay đây cũng được nữa. Xong rồi mình viết thêm một câu về cái dụ prediction. We can split it right here and then write one more sentence for the prediction something is given. Also, predictions for 2030 and 2040 are also, let's just say, prediction for this one are also provided. Đó, miễn sao là cái đề bài nó phải đầy đủ tất cả những cái thứ mà trong cái câu hỏi nha, chứ không được cắt xén xong rồi rớt bất của người ta đâu nha. Well, when you paraphrase or whatever you do, try to keep all the elements of the question. Do not omit anything, okay? Like for example, here if you forget this part, not good, okay? Now, that's a passive form, but you can also try to be more creative. Mình có thể là sáng tạo hơn chút xíu. Look at the graph, okay? Nhìn vào cái graph đi. What can you use? Try to pick out something you can use, okay? So percentage of population living in cities, the same thing here. Nó y chang như này. Only the name of the countries are new. Chỉ có một cái khúc mà 4 cái tên đất nước này là mới thôi. Okay, so maybe let's just do this one. Mình trộn lẫn hai này lại nhau. Try to mix the two together. Like for example, this one. Oh. Let's just say that provide data about, okay. Let's just say the proportion of the population in 4 Asian nations who are urbanized from 1970 to 2020 is provided. Oh, sorry, provided together with forecast for this one. Nó đổi chút xíu thôi, dùng thay bị động mà đổi chút xíu thôi. Like passive form, but you change a little bit. Don't spend too much time on the opening, okay? Because you only have 15 minutes for your task one. Remember that. No, sorry, 20 minutes for your task one. Cái task one nó có 20 phút thôi nha, cho nên đừng có nấn ná cái mở bài quá nhiều. So that's, I'm gonna move it here. All right. Okay, now move on to the overall part. Chuyển qua cái phần nhìn chung đi. Now, if you look at the task one, any type, okay? And you see the general trend immediately. So you can write the overall after the opening. However, if it's not obvious, you have to do some analysis. And finally, you can reach a conclusion. Then you write the overall at the very end of the essay. Cứ nhớ là vậy đi. Nếu mà nhìn vô cái bài thấy rõ luôn cái trend luôn á, thì mình ghi cái phần nhìn chung ở ngay sau mở bài. Còn nếu không, phải phân tích một đống gì đó mới ra được cái kết luận nào, một cái overall nào đó, thì ghi ở cuối bài. And remember, task one does not require you to write
the conclusion, okay? But you need the overall. Bắt buộc là phải có phần overall nha. Mặc dù test 1 không yêu cầu là phải viết kết luận hay kết bài. Alright. Nãy giờ các bạn thấy được cái gì nhìn chung của cái đống này? What can you see in general here? Tell me. Come on. Yes. Overall, the percentage of the population living in urban area Keep increasing in all 4 countries in a 70 years in a period. 70-year period, right? Right. Anything else? Còn ai có ý nào khác không? Hoan nghênh các bạn nào có cái nhìn khác nha. I actually welcome that you have different viewpoints. Okay, it seems like that's the obvious one, right? Nhìn nó rõ ràng quá. So you can say in general, or you can just say overall, or you can just say in some. Nhưng in some cũng được nữa. Okay, so in general, there's an increase. There's an observable increase. Danh từ nha. It's a noun. Nhìn chung có một cái sự gia tăng có thể nhìn thấy được, có thể quan sát thấy được. In general, there's an observable increase among all the countries surveyed in the time frame of 70 years. Nhìn chung có một cái sự gia tăng có thể quan sát thấy được trên tất cả các đất nước được khảo sát trong cái khung thời gian 70 năm. Among all the countries surveyed in the time frame 70 years. You can say, you can write in your way. Có thể viết theo cách khác gì không? Well, nhưng mà cho em hỏi chút là ví dụ yes. ở đây mình để 70 năm, nhưng mà thật ra cái từ 2030 tới 2040 nó là prediction. Dự đoán thôi mà. Yeah, you're right. Là mình để yeah. để như vậy thì có được không? I think it's Hay là fine. I think it's fine because here they say 1970 to 2040. These are simply time frame. Cái 1970 đến 2020 2040 này á, nó đơn thuần nó chỉ là một cái khung thời gian thôi. Chẳng có vấn đề gì cả dù nó dự đoán hay không. Nó vẫn là cái time frame, nó vẫn là cái khung thời gian thôi em. Dù em có dự đoán nó hay không dự đoán, nó vẫn là khung thời gian. You understand what I mean, no? Okay. Okay. There's other way you can write this one, of course. Có nhiều cách có thể viết cùng một ý, nhưng mà nó có nhiều cách viết. That will be up to you, okay? Okay, anything else? I think there's also one more thing you can say. Like for example, you can see that for Indonesia, it increases from like 14% all the way to 60. That is like 4-time increase. 4 lần luôn á, tăng 4 lần từ cái chỗ có 14% cho lên gần 60 ở Indonesia nè, tăng 4 lần. For Thailand, it's from 18% to 45%. So that's like 2.5%, 2.5 times increase. Cái Thái Lan thì là tăng 2.5 lần. And how about the other ones? For Malaysia, it's from 30 all the way to 80. more than 80. So it's like 2.5 times, yeah, 2.5 lần luôn. And how about the Philippines? 32 all the way to 52 something. Nó chưa đến 2 lần nữa. Not like 2 times. It's like 1.8, 1.7 times something. So there are 2 countries that increase very fast and 2 countries that increase much slower, right? Nhìn chung có vẻ giống như là có 2 cái đất nước mà nó tăng lẹ hơn, xong rồi có 2 đất nước tăng chậm hơn, đúng không mọi người?
Which are the Yes. fast one? Which are the fast one? Indonesia and Malaysia. Malaysia, right? Malaysia. Oh, so you can just say this one. In some, một câu khác nha. You can just like try this one. The second way. In some, có vẻ như rằng it appears that Indonesia and Malaysia trải qua, experienced nó có những điều nó chưa xảy ra nha, cho nên là mình phải cẩn thận điều này. So there are things that has not happened yet, so you have to be very careful here. It appears that Indonesia and Malaysia experienced will have experienced. Tại vì dùng thì tương lai hoàn thành, tại vì lúc mà 2040 đó là nó đã xảy ra một điều đóng gì đó trước đó rồi. Mình dùng tương lai hoàn thành đi, I think until 2040 a lot of things that will have happened, you know, so use future perfect form. Will have experienced a fast increase of up to 4 times, while a slower rise, mình không dùng chữ increase nữa. I don't use the word increase again. I use the word rise. While a slower rise can be observed for Thailand and the Philippines. Nhớ là cái Philippines nó có đờ nha. Tại vì sao? Nó là cái nhóm đảo được tạo thành bởi 8.000 cái đảo lớn nhỏ, cho nên phải có nào từ xác định the. Remember that the Philippines are made out of 8,000 islands, big or small, and it requires the before that, okay? Well, a slower rise can be observed for Thailand and the Philippines. Không cần phải ghi là 2 lần rưỡi. You don't really need to mention like 2.5 times something. Remember that this is only the overall, okay? You don't necessarily need to put numbers here. Cái phần nhìn chung á, nó chỉ là nhìn chung thôi. Các bạn không có nhất thiết, necessarily là không cần nhất thiết phải cho số vô đâu. Nhìn chung có vẻ như là rằng Indonesia và Malaysia sẽ đã trải qua một cái sự gia tăng nhanh của chuyện mà lên đến 4 lần lận. Trong khi một cái sự gia tăng chậm hơn có thể được quan sát thấy được cho Thailand và the Philippines. Well, I think here you need to use the same verb form, okay? Mình nên dùng một cái dạng mà nó đồng nhất về cái thì nha. Well, a slower rise will have been observed. I think we have been observed. Hoặc là might have been observed. I think will have been observed. For Thailand and the Philippines. Tại cái khúc này nó có vẻ như là nó chưa xảy ra mà. Will have been observed for Thailand and the Philippines. Hoặc là có cách nào khác không? Tại vì mình bị dính cái vụ mà cái nào đã xảy ra rồi, những cái dự đoán á, thì mình tách nó làm hai khúc đi. You can just, maybe another way you can write this one is like split this one into two. What happened in the past already and what will happen in the future. Let's take 2024 as the point of reference here. Mình lấy cái điểm tham chiếu là 2024 đi. Well, it looks like it doesn't change much from that point. Có vẻ như 2024 trở về sau nó đâu thay đổi mấy đâu. Nó đã set rồi, nó đã xác định luôn rồi. Or you can do this one, I think. Nếu mà không muốn dùng thì phức tạp, if you don't want to use complex tenses, let's just use this one. In general, so you can just say
overall from 1970 to present, hiện tại, từ năm 1970 đến hiện tại thì sao? Malaysia and Indonesia experienced how much is that? It's Indonesia, it's how much? 13 all the way to say 15, right? That's like 3.5 times, right? 3.5 lần. And then Malaysia, it's like 30 all the way to 75. It's like 2.5 times. Maybe, yeah. Experience a faster growth than Thailand and the Philippines. Nhìn chung từ giai đoạn 1970 đến hiện tại, Malaysia và Indonesia trải qua một cái sự tăng trưởng nhanh hơn so với Thái Lan và the Philippines. Bây giờ mới nói ví dụ tương lai nè. Now we talk about the future. To predict, để mà dự đoán đi. To predict. To predict thì mình đưa cái khúc này vô 4 lần gì đó. To predict by 2040, nhưng mà mình cũng gọi mình nói tương lai, mình cũng phải dùng cái thì mà dùng cái thì tương lai hoàn thành thôi à. If we talk about the future predictions, you still have to use future perfect tense, you know, by 2040. The previous two nations, the previous two countries. Mình nêu hai cái đất nước này ra trước, tức là nó là previous. Còn cái này cái latter nè, cái sau đó nè. When we mentioned the Indonesia and Malaysia before, this is the previous two countries. Will have reached we have reached a 4-time rise, while the other two will have no, maybe will have reached a 4-time rise. Still faster than hai cái đất nước trước đó đã đạt được một cái sự gia tăng 4 lần so với lại hai nước còn lại. Compared to the others. No, nếu mà compare với 1970 đúng hơn á. If you compare from 1970, I think it's better. We have reached a 4-time rise compared to the others. Hoặc là nếu mà muốn không làm phức tạp á, thì mình cứ nói là cứ theo cái xu hướng đi lên như thế. Và đạt được đến con số bao nhiêu đi. If you don't want to be complicated, I think it just better just mention that which one is first, second, and third, and the fourth, you know. To predict by 2040, Malaysia will have led the chart at này số bao nhiêu vậy ta? How much is this one? 80 at 80%, while the opposite will be observed
will occur for Thailand. Will have occurred, sorry, will have occurred. Nó phải trùng cái thì nhau nha. The tense must be quite similar. Để mà dự đoán vào năm 2040, Malaysia sẽ đã dẫn đầu bảng, will have led the chart at 80%, 80%, trong khi điều đối nghịch lại sẽ đã diễn ra cho Thái Lan. Điều đối nghịch lại tức là sao? Tức là nó chót bảng. The opposite of led the chart is like you are at the very bottom. You know. Well, try to be a bit creative, but be careful with the tense you use because this is not an easy task. Cái bài này không có dễ, tại vì nó có khung thời gian của nó, có lúc thì tương lai, có lúc thì quá khứ. All right, so now let's go to the body, okay? Bây giờ qua cái phần thân bài nè. Remember, at least 150 words, so maybe 2 body paragraphs. Chắc là bây giờ 150 từ tối thiểu đi, thì ít nhất là bây giờ cho 2 cái đoạn thân bài đi. Okay, so let's start with the part that happened before, okay? Bây giờ mình bắt đầu với những cái đã diễn ra rồi. So let's start with the past. In the past, it appears that, okay, in the past, in the past, the Philippines and Malaysia started at almost at around 30% each. Mỗi một cái nó gần 30% đấy. Started at around 30% each. And hai cái còn lại thì là cái Indonesia là 13%, còn cái Thái Lan là cỡ 18% á. Around 13% for Indonesia and for 18% for Thailand, I think. And 13%. Meanwhile, 13% and 18% are the data. Let's just be specific, okay? Bây giờ mình cụ thể specific nó ra là 1970. Meanwhile, 18% and what about the data? For 13 là nào? 13 là Indonesia. Và 18 là cái Thái Lan. Respectively, mọi người nhớ cái vụ này không? Tương xứng á, mình nêu ra 2 con số và 2 cái hạng mục tương xứng, đó là Thái Lan và Indonesia, thì mình bắt buộc phải dùng cái phẩy một cách tương xứng, respectively. Remember the comma here, okay? When you mention the 2 numbers and 2 categories, in order to say that this one go with Indonesia and 18% goes with Thailand, you need respectively, okay? Remember that. In Vietnamese literature, this is not obligatory, but in English literature, this is obligatory, okay? Văn học Việt Nam không bắt buộc cái vụ này, tại vì người ta nhiều khi người ta coi như tự hiểu là nó theo cái thứ tự như vậy. Nhưng mà trong văn tiếng Anh bắt buộc phải có điều này nha, một cách tương xứng. Okay, remember this one. And then what happened? You can see the first point that they cross each other. Cái điểm đầu tiên mà nó cross nè. When is this one? This is about 1985, right? In a crossover point, một cái điểm mà nó băng qua nhau á, crossover giống kiểu mà nó băng qua nhau á, nó giống chữ X như này nè, like an X crossover point happened at 1985.
nó là một cái điểm mà nó tạm thời nó đi lên xong nó lại tụt xuống, cho nên cái chỗ này nó giống như là cái bước vượt mặt tạm thời đó. So maybe I should not use a crossover point. Let's just say the Philippines temporarily leveled out Malaysia. Tạm thời qua mặt. Temporarily leveled out Malaysia in 1990. Followed by, được theo sau bởi một cái gì đó, giống như là mình hay dùng cái chữ được theo sau bởi cái gì đó để giống như là mình tiếp diễn cái sự kiện theo thời gian, dòng thời gian đó như đó. I use followed by a lot in order to show the people that this is what happened after some time, you know. Followed by, cái chỗ này tự nhiên nó rớt cái bắt xuống, còn này đi lên thẳng rất là nhanh luôn, tức là nó giống như một cái sự đảo chiều, nó giống như là một cái sự mà đảo chiều nhanh chóng, khi một cái nó tăng rất nhanh, một cái thì nó giảm rất nhanh vậy đó. It's like a reversal, you can see here, when one is dropping rapidly but the other one is like skyrocketing, you know. A reversal. When the previous is the Philippines dropped to how many? This one is like 42, I think, or 43%. While the latter skyrocketed to how many? This one is like 70, yeah. Okay. Được theo sau bởi một sự đảo chiều, khi mà cái trước đó, tức là the Philippines á, trong câu này mình nói đến á, nó giảm đến số 43%, trong khi cái the latter này, tức là cái Malaysia mình nói tới, nó bay như tên lửa, nó skyrocketed đến 70 vào năm 2010. Okay, and then I can just say cái chỗ này nó sẽ bounce back, nó sẽ giống như nó bật trở lại. The former, the latter, sorry, the former latter, đúng rồi, cái trước đó cái sau đó. You can just say that this one is like the Philippines. However, the former bounce back. No, don't use the words bounce back because it doesn't sound very formal. Nó nghe không trịnh trọng lắm, mình nói dùng cái chữ mà gọi là bật lại, bật trở lại, nó không trịnh trọng. The former dùng cái từ gì thầy quên mất tiêu rồi. Moment, sorry. Bounce back. Is there any other way? It's a phrasal verb, okay? Phrasal verb should be used for speaking, but most of the time in writing should not use it. Phần đông là speaking nó dùng phrasal verb nhiều, chứ văn viết thì không nên. Okay. Recover. Say again. Recover. Very good. Recover. Very good. The former recovered and recovered slowly. I think it's recover only slowly because you can see it increasing but very slowly, right? Nó tăng lại nhưng mà nó rất là chậm. The former recovered slowly. Chỉ để đạt tới, just to reach bao nhiêu? Just to reach roughly 52% in the present day.
All right, and now you have to talk about the other two as well. Thực sự là hai cái đường này còn lại nó chỉ có một cái điểm crossover duy nhất thôi. There's only one crossover point here you can see for Indonesia and Thailand, right? So for Thailand and Thailand and Indonesia, right? There was only one crossover point in 2000. Cái điểm mà nó băng qua, nó cắt nhau á. There's only one crossover point in 2000. Afterwards, ngay sau đó thì sao? Afterwards, ngay sau đó thì rõ ràng các bạn thấy được cái khoảng cách nó mà rộng mở ra rõ ràng đúng không các bạn? Afterwards, you can see the distance, the differences increases so much. The difference widened. Cái sự khác biệt nó rộng ra. The difference widened. Ok, nhưng mà bây giờ mình phải nói về cái vụ mà tương lai nữa chứ. You have to talk about the future as well. Oof. And then the second body paragraph, let's say this one, how many? This one is like 78 words, 78 chữ. How do you count words? Okay, drag your mouse while clicking it. And then press Control Shift C. Giống như là chọn hết nè, xong rồi bấm Control Shift và chữ C thôi. Nó 78 chữ. 78, and then this one, it's like, how many? 36. So plus together is about 110. Cộng hai cái lại 110 đó. And then the opening, 25. So you have altogether 135 now. 135 chữ đó. So for the second body paragraph, maybe 2 sentences will be enough. Cho nên cái đoạn 2 thân bài chắc chỉ cần 2 câu là đủ rồi. Okay, and then you can say for the future. Trong tương lai thì sao? For the future. It appears that. Có vẻ như từ cái khúc mà ngay hiện tại nè cho đến cái tương lai thực sự nó thay đổi không có nhiều đúng không các bạn? Không hề thấy cái điểm cắt nào luôn á. Like from the present to the future, it seems like there's no crossover point at all. But you can mention like the rank of the countries. Mình có thể nói đến cái thứ hạng của từng đất nước. Từ điểm đó thì nó cũng chẳng có nhiều thứ. Nó giống như là cái trend, nó giống như là cái xu hướng đã được set ra rồi. It seems like the trend has been set, you know. The trend is set already. For the future, it appears that, có vẻ như rằng, or it seems that the increasing trend is set. Có vẻ dường như là cái xu hướng tăng lên nó được đặt ra rồi. It seems that the increasing trend is set. And không có nhiều điểm, không có nhiều sự đáng nói lắm. And there will be no crossover points. Không có nhiều cái điểm mà nó băng qua nhau. And there will be no crossover points. Và mình phải nêu thứ hạng. I think it's better to tell like the rank, like which one is the first, what's the second, which one the third, something like that. Let's just say the Philippines. No, this one is Malaysia at more than 80. It's expected.
Thay vì dùng là will top the chart, mình có thể dùng cái dạng thay vì chữ will đó có nhiều cách, thì có thể dùng chữ là được mong chờ để mà, đó là cái cách để mà nó biết tương lai đó. Malaysia is expected to top the chart at 82%. Được theo sau bởi hạng nhì là bao nhiêu? Followed by how much? Followed by this one. How much is this? Indonesia at I hate this one. About 60, right? Followed by this one is Indonesia at 60%. And then this one is how much? The Philippines, it's around, oh my God, 50 something. Nhìn muốn đuôi mắt luôn á. 55%, right? Fine. And then the Philippines at 55%. Mình có thể nêu là một điều, đó là cái the Thái Lan này nè, nó vẫn thấp nhất trong tất cả khảo sát luôn. You can mention the last one, Thailand, if you want to, of course, you should. This one is how much? 48 gì đó. Well, there's not much to talk about because from the present to the future, it seems like the trend is set already. Thì đúng rồi, ngay từ cái khúc mà 2024 đến lúc mà 2040 thực sự cũng chẳng có nhiều thứ để mà nói đến, nó cứ tăng vậy thôi, theo một cái xu hướng vậy thôi. Thật sự nếu mà các bạn đi vào sâu chi tiết quá, ví dụ như tăng nhanh hay chậm trong cùng một đường á, thì là cái bài nó sẽ nhiều chữ lắm luôn nha. If you go into details like mentioning like in one line which one is increased very fast and which one is not increased fast enough, your essay will be very long, okay? Not necessary. So I would suggest that you try to compare the different lines together, okay? Cho nên mà thầy mới khuyên mọi người là nên so sánh những đường với nhau, chứ đừng có so sánh cùng một đường nhưng mà chỗ này tăng nhanh, chỗ này tăng chậm. Tại nó sẽ làm cái bài nó rất là dài luôn á. Also, not everything is worth mentioning anyway. Không phải cái gì cũng đáng để mà nói. Only the one that it's so obvious, you know. Chỉ có những thứ mà nó dễ dàng nhìn thấy quá thì mới nên nói thôi. Like the crossover point, những cái điểm mà nó băng qua nhau chẳng hạn. All right. Okay, this is like how many words? Let's see. 156, and then plus this one, it's like 25 more, so it's about 180. Khoảng 180 là quá ổn luôn á. Remember, 150 is your minimum limit, okay? Cái giới hạn dưới của nó là 150 từ. So it means that the optimal is like plus 10%, which is like 170, 180. Cái tối ưu của một cái bài task one á là 150 cộng cho 10% nữa, tức là cỡ 170, 180 gì đó là tối ưu, tại vì quá nhiều các bạn sẽ không thời gian qua task 2 nha. If you write too much, there won't be enough time for task 2. Remember that. So you have to optimize the time, stick to the time limit, okay? Mình phải làm sao mà mình bám víu lấy cái thời gian 20 phút đó để mà làm task one thôi. Okay, any question, class? Give me question. This is only my way to do it, okay? You can do it your way too. Like, for example, you can compare that
that look at this one. Indonesia and Malaysia. The shape of this line is very similar. Cái hình mà của hai cái đất nước này nè, cái shape của cái đường này nó khá là giống nhau, bạn thấy không? Tương đối là giống nhau đó. That's one thing you can mention as well. And also you can see that Malaysia, the differences between Malaysia and other countries is huge. Cái khác biệt giữa cái Malaysia và những nước khác là nhiều lắm á. 82% something compared to about 60 or less in other countries. That 20% difference is large, okay? And you can mention that. Cái sự khác biệt mà có 20% giữa cái Malaysia và ba cái nước còn lại này nè, thực sự cũng đáng nói đấy, phải không đâu? Okay, any question please? No? All right. If there's no question, I would suggest that maybe we should do this one today here. All right.